sáng đã trở lại khắp hòn đảo. Không biết đây là ngày thứ bao nhiêu tôi lạc ở đây nữa. Một ngày nữa lại bắt đầu. Ngủ nướng một chút rồi thức dậy, vẫn nhìn quanh cửa sổ. Chào buổi sáng Dodo vừa bước ra ngoài, đóng cửa, chạy hẳn ra trước thì thấy một cái xác của con chim nằm trên sàn. Weasel thì ở gần bên mạn thuyền, chắc là con chim nhỏ này đã tấn công và bị Weasel cắn chết. Không quan tâm lắm, tôi leo lên Weasel bay về nhà kho lỡ dở của tôi. Thấy những chỗ còn sót thì tôi lắp lại. Đáp xuống, không biết làm gì tiếp theo. Thấy cái rớp tím đằng kia, tôi bay sang để nhặt. Được một bản vẽ yên của con báo. Quay đầu bay trở về. Trời sáng sớm trong vẫn còn khá mát mẻ. Thấy con Parasaur máy cũng đẹp. Dừng lại leo xuống, lấy tên ngủ lắp vào nó rồi bắn nó phát. Chạy được dăm 3 bước rồi cũng gục. Đi nhặt chút hoa quả từ bụi cây dại rồi đem bỏ vào người nó. Lên Weasel cưỡi bay đi tiếp. Dừng lại ở phía trước, mở cửa bước vào. Nhìn xung quanh cũng có chút ổn áp. Đi vào trong thì thế quái nào cỏ lại đâm được vô nhà. Đi dọn dẹp chút rồi chạy thẳng ra ngoài. Đứng trên đồi, nhìn xuống chiếc thuyền thân yêu của tôi. Sau đó trở về. Tôi tìm đồ để chế làm hệ tủ gỗ mới, không đủ nguyên liệu. Tôi chạy hẳn ra 2 cái tủ bên ngoài để lấy đồ chế một số lượng lớn, vừa chế vừa đi trở vào. Cái dốc của tôi lại không chạm xuống được đất, vì đang chế đồ nên không thể nhảy lên, lựa góc khác chạm đất để leo lên. Leo lên đại bàn để có thể nhảy lên chỗ đặt tủ. Đặt tủ sát bên trong thì không thể mở tủ khi đứng dưới đất. Tôi leo lên lại và đặt lại ra sát ngoài rìa, đặt thêm dàn tủ ra làm tương tự với bên còn lại. Xong hang tủ, tôi trở ra ngoài giải quyết cái cầu thang. Phá bỏ cái dốc cũ và lắp hang lên là đã giải quyết được vấn đề. Ở bên cạnh thì không thể đặt được hang, đặt trụ sắt ra đỡ thì cũng không đặt được. Để sau, tôi đặt những chỗ còn lại trước. Xong quay lại nghĩ cách, thấy cánh cửa vướng quá, tôi đóng lại, vô tình đặt được cái cầu thang ra luôn. Trở vô nhìn về phía tủ đồ, ngó nghiêng một lúc, quyết định lắp cái thang cây để lên xuống. Phá bỏ một tủ ngay thang để có thể leo lên. Cũng làm tương tự với bên kia. Sau đó leo lên nóc nhà để thở chút. Nhìn đằng xa không thấy rõ. Leo ống nhòm ra soi thì con Parasaur kia cũng đã tỉnh và đứng chơi cạnh con Stero. Lười leo hang, tôi nhảy thẳng xuống luôn. Đi vào trong hình như có hơi tối. Chạy ra đại bàn để chế một vài cái đuốc cắm tường. Trong lúc đợi chế, tôi bay lên cao nhìn tổng thể để suy nghĩ làm gì tiếp theo. Được một lúc quay lại đại bàn lấy đuốc và đem vào cắm lên tường trong nhà. Định chạy ra ngoài để lấy gỗ châm vào bật lửa lên nhưng không còn nhiều gỗ. Để lại sao vậy? Bị khát leo lên cái rồi bay hẳn ra bờ biển để uống nước rồi bay trở về thuyền. Đáp gần hệ tủ, nhảy xuống lấy đồ ra và chuyển hết sang người của Weasel. Chạy vào tủ bên trong để lấy đồ. Dù nặng nhưng vẫn lê đôi chân trở ra chuyển sang người của Weasel. Rồi bay trở về. Cặp sát vào tường bên ngoài, leo thang đi vào trong, leo lên kệ tủ. Rồi phá tường không ra ngoài ngay vị trí Weasel. Cứ đứng đấy lấy đồ dọn vào tủ. Định vứt lung tung vào tủ, nhưng tính tình gọn gàng hiếm hoi lại nổi lên. Sắp xếp cho mỗi tủ một loại nguyên liệu riêng biệt. Cứ như vậy tôi vận chuyển ra vào từng đợt cho đến khi dọn hết được tủ ngoài thuyền. Tôi cũng cần một cái tủ lạnh để chứa thực phẩm. Tôi lên bảng công thức tìm được một cái tủ lạnh sắt, học nó, mở máy pha bi lên để tìm chế. Cần thêm electronic để chế tạo, tôi cũng lên tìm học. Học xong trở ra chế tạo electronic trước. Chắc cũng là sẽ cần điện nên tôi chế thêm máy phát điện và bộ dây dẫn điện luôn. Đủ electronic tôi chế tạo cái tủ lạnh, chế luôn cái lò nướng. Sau đó lấy tất cả đồ vừa chế mang về nhà kho. Tìm vị trí hợp lý để đặt tủ lạnh. Tiếp đến chắc chắn là cần nguồn điện nên đặt tiếp máy phát điện ra vào gầm cầu thang. Đi dây dẫn điện ra. Lắp một dây đứng lên và lắp đặt hộp tiếp điện. Đặt xong thì đã hiện ra một dây kết nối từ hộp tiếp đến thiết bị của tôi. Chắc chắn là phải bỏ xăng vào mới kích hoạt được máy phát điện. Tủ lạnh thì cũng đã sáng đèn. Nhét tất cả đồ cần bảo quản vào tủ lạnh.
Cũng đục bỏ một bức tường bên cạnh đấy để tiện vận chuyển đồ sang. Chạy ra đại bàn lấy đồ để chế một cái kệ sách và lấy toàn bộ thịt sang, lê từng bước chân khó nhọc đem về tủ lạnh. Chuyển tất cả thịt vào để bảo quản, chọn vị trí đặt kệ sách ra để đặt tất cả bản vẽ vào trong cho gọn. Sau đó đặt lò nướng ra cạnh tủ lạnh, đem thịt từ tủ lạnh bỏ sang lò. Bò vào máy phát điện để lấy một bình xăng đem ra. Một bình có thể cấp năng lượng cho 15 phút nên một bình là đủ. Đặt bàn chế tạo ra cạnh kệ sách. Vẫn còn trống trải quá. Phía dưới gầm tủ tôi sẽ đặt một vài bộ cối đá ra để tiện cho việc chế đồ. Bay ra ngoài thì có một cái rớp tiếng gần đấy, bay hướng đến để nhặt. Bên trong đập vào mắt là một cây súng săn, lấy nhanh cho chắc. Có thêm một bản vẽ yên cá đuối và một cái áo ngụy trang. Lấy xong tôi bay trở về, đi đặt tên cho từng tủ để dễ phân biệt. Trở ngược về thuyền, trời cũng đã bắt đầu tối. Tôi leo lên phòng mở cửa, bế Dodo leo lên vết rồ bay về nhà kho. Dừng lại ở ô cửa bên hông nhà, nhảy vào và vứt Dodo xuống. Tôi đi lấy gỗ châm vào từng cây đuốc rồi bật lên. Đuốc tay cũng đã hỏng, mò mẫm trong đêm tiếp tục châm gỗ vào. Cũng còn khá tối, không biết cải thiện thế nào. Tôi nhớ lại cái đèn điện đã chế trước đó, chọn góc đặt đèn ngay bên cạnh lò nướng và rọi vào phía trong nhà. Đặt tiếp máy pha bi ở vị trí còn trống, thấy cũng gần khác. Tôi tìm học được một cái bình chứa nước và một cái giường tầng. Tiếp nữa là một cái máy điều hòa. Kéo tiếp thì không còn gì nữa. Đi qua máy pha bi tôi cũng chế thêm một cái tủ lạnh, máy điều hòa, cái đèn chùm và bộ dây điện mới. Kéo dây điện ngược qua, lắp hộp tiếp điện và gắn cái đèn đứng ở góc. Chọn chỗ để đặt tủ lạnh ra, lấy thịt nướng từ lò đem qua tủ lạnh cất. Tiếp đến chọn chỗ để đặt khử điều hòa ra, đặt phía dưới chân của cái đèn là vừa đẹp. Thấy nó phun khói sương ra nhưng chưa rõ công dụng. Lại khát nước, tôi mới nhớ đến chế tạo cái bình nước. Bỏ nguyên liệu vào và chế hai cái bình nước. Và cửa đề bàn bay ra bờ biển để uống, rồi hướng đầy hai cái bình nước. Thấy cái cờ hay, tôi chế ra đặt ngay phần trống hai bên cửa, đem giường đi tìm chỗ đặt. Thấy máy pha bi ồn quá tôi tắt hẳn luôn. Thấy đặt chỗ nào cũng vậy, tôi đặt luôn ở hốc dưới kệ tủ. Chạy bỏ hang vào cối để chế hút súng mới. Ra ngoài, cửa đề bàn ra tủ lạnh ở dưới thuyền, lấy hết đồ trong tủ đi. Kêu đại bàng bay xuống đón, rồi cưỡi bay về. Đến tủ lạnh tôi dồn tất cả đồ vào tủ. Lấy cửa đá lắp vào những ô mở để chuyển đồ. Kế tiếp cửa đại bàng ra chỗ hú farm. Cửa Harry leo lên Weasel rồi lăn tiếp Doe lên. Rồi đại bàng và leo lên lưng Weasel rồi bay lên cao, bay hướng trở về nhà kho, vào trong nhà đóng cửa. Bế Dodo về cạnh giường, ngày hôm nay cũng đã khá mệt mỏi rồi, ngày mai có lẽ sẽ đi dạo đâu đó một ngày thôi. Nghĩ xong tôi chìm vào giấc ngủ.